hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian này từ đầu năm lớp cưới cuối năm thêm người. Đầu năm hoa lá rộn rào nở như đón chào. Nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Phận nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngỏ lời làm nên ra anh ngẫu. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi. Đúng rồi, em không gì tay anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Thì không gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi
cao lớn sang hèn thế nào anh? Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn, khôn quá trời hả? Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Dẫu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cứ cuối năm thêm người. Dẫu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cứ cuối năm thêm người. Dẫu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lớp cưới cuối năm thêm người. Chưa.
ấm mong mưa, một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời, thắm bóng suốt đời bên em ngày hạnh nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người chúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau cháu con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xinh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Này khăn đông đội tóc, này đôi guốc mộc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh, mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người chúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau cháu con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xinh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Này khăn đông đội tóc, này đôi guốc mộc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh, mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người chúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau cháu con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xinh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Này khăn đông đội tóc, này đôi guốc mộc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh, mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Này khăn đông đội tóc, này đôi guốc mộc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh, mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ.
từ miền Nam anh ngược ra Bắc, mang theo câu hò điệu lý chín dòng sông, mang theo tấm lòng con trai miệt vườn, em ra đón chàng với cả yêu thương. Này ngựa ô kiệu vàng anh khớp xôn xao câu hò điệu lý bớ nàng. Lại vừa đôi quan viên hai họ chúc mừng
cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cau. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm mà này đó cưới luôn cho thằng à Sáu. Anh tính cái cho rồi, cái tôi với anh đây mặn xui. Ông xui cũng đang nói với... tổng số là 2,5 nữa là kia. Giờ hôm nay ông bà Năm không có cho cô dâu là tổng số là 2,5 lượng rưỡi vàng, trong đó có 24 và 18. Dạ. Bao nhiêu tiền chợ để ra? Tiền chợ là 30 triệu. Và đồng thời tiếp họ đang giải cho tiền chợ là 30 triệu đồng. Rồi cái thiệp hồng báo tin để mà thôi, không sao theo hả? Thôi cái đó mình để đến qua đây chứ bà. Không. Rồi giờ nhắc tới cứ đây. Cứ qua thì phòng thì bác hai với nay là cái lễ mà tới mình xin giúp dâu nhập gia đầu gái bây giờ là 8 giờ. 8 giờ là mình làm lễ trong khoảng 1 tiếng đồng hồ, là 9 giờ.
mình làm lễ cưới đây mình kia họ đẹp trai cũng được. Đó là ngày mai ha. Ngày mai tôi cầm lại cái giờ con gái giao đó là 8 giờ họ đàn trai chúng tôi đến họ đàn gái và khi 9 giờ chúng tôi ra làm để đi giao đến sân khấu giao và ngày mai ha ngày mai ngày mai để cái gì anh ngắt cái giờ hết thời gian. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu người. Ôi ngón nào xinh xinh, ai vừa đeo nhẫn kia, sẽ kết tình đôi nữ thắm tô mùa xuân ấm nồng. Đời ta giờ đây như bài ca, rộn ràng ngàn lời tình yêu nồng say, đàn chim nào nghiêng cánh bay chúc cho tình chúng ta. Từng ngón tay đan vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi hơn. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng thơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu. Thank you.
chúc tuần cuối trước. Theo một ông bà thì trong chồng kiếm con thì phải nhà chức dâu qua bên họ nhà trai, nhưng mà hôm nay có cái cải cách hơn. Bữa nay chàng nhà dâu trong số già con gái cho bữa nay vui vẻ xíu đi nhà đại đàn lấy chút sơn sơn một chút, thì bây giờ hai cháu muốn cho con gái thì lên ra đây có hai họ. Cho nó mua thằng đó giờ 24 cộng 18 là 2 lượng. Cộng với cho chiếc xe, con trai hai bánh với cái thủ, quần áo. Cho con nó về sau. Cái gì chứ, cái gì góc đồng hồ của đồng hồ thằng trai chúng tôi xin chấp nhận. Bây giờ tiếp tục thì giải xin. Dạ, đưa qua đường ơi, hai em nhận đi. Thì vậy là ông rồi, trai, nhận đi, nhận đi hai em. Tiến hành lễ đi. Đẩy lên đi, đẩy lên. Chút nữa mình đi mình đeo sao anh. Nhận đi, đi cảm ơn. Rồi, giờ hai chú lên đèn, thằng đẩy đây. Rồi, tôi lên vô tình là ông chú là hai chú gia lên đèn. Cái đó là phải được hai cháu đại ông bà. Tiếp tục nữa thì giải tỏ ở đây thì giáo bảo để bắt họ ở đây đại chú quản để đó là tiếp nữa là ngũ mạng giờ tự nhất và để nó đẹp thì nhà mời hai trai gái ông thì đẹp ông thì chúng tư lên đèn đi. Chú ông ngồi cho ông xin tấm hình cho đẹp rồi dĩnh lại cái ly cho hai cháu nó đưa cái con cho xin tấm hình đây hai con đưa đi. Dạ. Thấy không rồi xong dạ đưa ngoại luôn rồi bà ngoại nhận hai ly luôn thì cũng nhận chứ bà nội nhận bà ngoại phải nhận chứ rồi thì nói vậy chứ rồi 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 cha mẹ cho lại hai xá hai con cũng đây đó hai xá thôi bốn bốn xá đi cho ông đi luôn đây rồi chú cậu bên nội bên ngoại thì hôm qua ha
không biết rồi. Vậy là kính được gặp hai họ nhà trai và gái. Cuộc lễ hôm nay tới đây là trong thành mưa. Thì ví dụ như hỏi mời tới nhà hàng chưa hay là không? Rồi tâm sự đi. Thì sao lại không có sáu tại vì cái giờ tốt. Bữa nay là thứ hai. Thứ hai là mới vừa qua một đãi là 11 giờ, thành thử ra 10 giờ mà ở dưới mình mới đón khách. Rồi. Dạ xem cô dâu nói cô đẹp hiền ngoan xinh xinh, nhưng vui hơn là anh dễ quê nghèo trong áo dài khăn đóng quê hương. Đời nghèo mà vui cũng do tình nghèo là tớ, tớ sẽ duyên lòng mong thắm đời hiền thật thà. Trời thương cho anh vui sống bên tiên Nga. Ôi cao đẹp thấy tấm lòng thủy chung, trên dương gian thương biết bao cuộc tình, chia tay nhau so sánh chuyện giàu nghèo. Em thấy lòng sao xuyến đắng cay, em thấy lòng yêu mến anh thêm. Dạ xem cô dâu nói cô đẹp hiền ngoan xinh xinh, nhưng vui hơn là anh dễ quê nghèo trong áo dài khăn đóng quê hương. Đời nghèo mà vui cũng do tình nghèo là tớ, tớ sẽ xin lòng mong thắm đời hiền thật thà. Trời thương cho anh vui sống bên tiên Nga. Ôi cao đẹp thấy tấm lòng thủy chung, trên dương gian thương biết bao cuộc tình, chia tay nhau so sánh chuyện giàu nghèo. Em thấy lòng sao xuyến đắng cay, em thấy lòng yêu mến anh thêm. Vào mùa xuân cho đời em là vợ hiền, anh sẽ là chồng duyên. Em đang mong chờ anh đến xin cưới vào mùa xuân cho đời em là vợ hiền, anh sẽ là chồng duyên. Lần yêu khi biết yêu mơ mộng thật nhiều, mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mặn nồng, trọn đời say ngẫu trăm năm bên lâu.
Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Anh nhìn em thiết tha, em nhìn anh hiền hòa, nụ cười say đắm như du hồn anh, mộng vàng đắm say. Người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đứng đắn đài hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm là lời, không như anh chiều trôi lời chót lưỡi đầu môi. Em ở đâu anh tìm chẳng ra, trong đám đông những người thật thà. Em người anh mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi, hoàng tử của em. Lần yêu khi biết yêu mơ mộng thật nhiều, mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mặn nồng, trọn đời say ngẫu trăm năm bên lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Anh nhìn em thiết tha, em nhìn anh hiền hòa, nụ cười say đắm như du hồn anh, mộng vàng đắm say. Người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đứng đắn đàng hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm là lời, không như anh chiều trôi lời chót lưỡi đầu môi. Em ở đâu anh tìm chẳng ra, trong đám đông những người thật thà. Em người anh mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi, hoàng tử của em. Người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đứng đắn đàng hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm là lời, không như anh chiều trôi lời chót lưỡi đầu môi. Em ở đâu anh tìm chẳng ra, trong đám đông những người thật thà. Em người anh mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi, hoàng tử của em. Em người anh mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi, hoàng tử của em. Đẹp như những đóa hồng tươi, lòng lạnh lùng không yêu một ai. Chiều nay
em đâu biết trước sân nhà em có tên cùng si, đang mong chờ em đến cho nhau tình yêu xóa tan mùa đông. Xin em đừng hờ hững khi lòng vẫn luôn yêu thương em người hỡi. Người tôi yêu quá xinh khiến bao người ngắm nhìn, vì tôi chót điều lòng lo ở trái tim buồn đau. Đừng nhìn ai nhé em mỗi khi em bước về, đừng cười với người vì tim em có riêng anh rồi. Suốt con đường đi, nhưng em đâu biết trước sân nhà em có tên cùng si. Đang mong chờ em đến cho nhau tình yêu xóa tan mùa đông. Xin em đừng hờ hững khi lòng vẫn luôn yêu thương em người hỡi. Người tôi yêu quá xinh khiến bao người ngắm nhìn, vì tôi chót điều lòng lo ở trái tim buồn đau. Đừng nhìn ai nhé em mỗi khi em bước về, đừng cười với người vì tim em có riêng anh rồi.
cũng như cô dâu chú rể tham gia hai gia đình. Bây giờ tập trung cho tổng hoa để chuẩn bị bắt đầu mọi người sau vài giây phút nữa. Đây là vì xin mời toàn thể quý vị cùng dành một tràng pháo tay thật đông nhiệt để thiết thực lễ thành hôn của cô dâu Hoàng Diệu sinh viên cùng với chú rể Tuấn Cảnh. Xin được phép. Tiếp theo xin được trân trọng giới thiệu mọi người lên sân khấu gia đình ông Phạm
trưng cho lòng hiếu thảo. Con cứ ngồi trên bên cho cha mẹ ly sự cho ngày hôm nay. Con xin rằng cha mẹ hãy dạy con những sự tình sự nghĩa và dạy con là con sẽ biết trong gia đình. Tiếp theo xin lỗi chúng tôi chia sẻ cho nên là gì họ nhà trai. Con là con vô gì. Vợ ơi, vợ ơi, vợ ơi, anh yêu
là hạnh phúc ấm no, vợ là thú quý thú khó, vợ như là cơn gió đưa anh đến nơi xa, vợ là một chút men say, vợ là hơi ấm bàn tay, vợ là áng mây bay làm lòng anh ngất ngây, vợ là bác sĩ chăm ta, vợ là nụ là hoa, là một khúc dân ca, la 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 la, vợ là cả những vần thơ, vợ là cả những giấc mơ, vợ ơi vợ ơi vợ ơi, anh yêu vợ suốt đời, thật là hạnh phúc khi có em trong đời, thật là niềm vui khi thấy em luôn mỉm cười, chẳng có gì bằng đâu khi chúng ta bên nhau, cùng xây hạnh phúc trọn đời mai sau. Cảm ơn tất cả quý vị đã đến với buổi tiệc tối sáng nay. Xin mời
dịu dàng gọi được tin lên ngôi. Em bên anh nồng nàn đôi môi, ngày dịu dàng chúng đôi. Em bên anh chiều vàng thu rơi, ngày dịu dàng mình chỉ cần nhau thôi. Em bên anh nồng nàn đôi môi, ngày dịu dàng. Và ngay